Cho xuống. Rồi con trước là nó sẽ nồi lên nó rồi đưa. Bây giờ là 9:40, mình sẽ đi xem chiếc váy Vsmart này ở dưới Hà Đông và cùng mình theo dõi quá trình mình đi mua nhé. Let's go. Chúng ta sẽ mukbang gì ở Hà Đông nhỉ? Có mukbang à? Mukbang gì? Mukbang gì cơ? Quay gọi đi. Hỏng rồi nữa. Cho xuống. Rồi con trước là nó sẽ nồi lên nó rồi đưa.